Welcome on board the Hobby Station, finding your happiness. Hello anh em, chào mừng em đã quay trở lại với kênh Nhựa Station, nơi mang đến những bài review công tâm nhất và là nơi sẽ kể những câu chuyện mà ai cũng biết nhưng không ai quan tâm. Và chuyến tàu lịch sử số thứ tư hôm nay sẽ kể cho các bạn về những gã tí hon đã chống đỡ bầu trời đang sụp đổ như thế nào cho đến khi một gã mặc đồ bó đẫm vỡ nó. Trước khi bắt đầu thì tôi nghĩ rằng các bạn nên xem lại video số thứ 2 của tôi trước để nắm rõ tình hình lúc bấy giờ. Khác với việc 0079 bước ra từ cửa tử, khác với G Gundam phá vỡ định kiến để lấy lại hơi thở của franchise. Vào những năm từ 1981 đến 1986 là giai đoạn Gundam ở đỉnh cao vinh quang, lượng fan hâm mộ thì đông đảo, merchandise dồi dào, doanh thu thì không ngừng chảy về. Lúc đấy Bandai và Sunrise họ có cái tôi, họ có vốn liếng cho cái sự kiêu ngạo của kẻ đứng ở trên đỉnh cao quyền lực. Những series như Mobile Gundam Zeta hay là Mobile Gundam ZZ thật sự thành công vào những năm 1985 đến 1987, giúp mở rộng vũ trụ UC càng lúc càng khổng lồ hơn. Về mảng đồ chơi thì tất nhiên đồ chơi chủ lực của Bandai lúc đó vẫn là Model Kit. Tất nhiên vào giai đoạn này Model Kit không thật sự dễ chơi, nên nhớ rằng thời điểm này việc dùng Sandman, Sơn là gần như không thể thiếu. Dù nó khiến cho Gundam trở nên thú vị hơn và yêu cầu nhiều đầu tư hơn cho mảng Model Kit, nhưng điều này vô hình chung khiến nó khó tiếp cận với trẻ em. Tức là Bandai đã mất đi một nguồn thu không hề nhỏ từ trẻ em. Mấy ông thừa nhận đi, làm đồ chơi mà cấm trẻ em chơi thì khác nào mở quán net mà bắt cày các phần mềm học tập. Và có lẽ là Bandai ngay từ đầu đã không nhắm đến trẻ em rồi, vì ngoài Model Kit lúc này thì cũng chỉ có một màu mà thôi. Tất nhiên trẻ em nhìn vào sẽ không thấy hứng thú và bắt mắt. Ấy là khi có một bức tranh đã thay đổi tất cả. Đầu tiên xin giới thiệu đến các bạn một cậu học sinh này. Thì có vẻ cũng không phải học sinh cho lắm, nhưng mà đừng có trách tôi vì tôi tìm nát internet cũng không ra hình bác ấy lúc còn học trung học đâu. Vào năm 1980, Koji Yokoi, cậu học sinh trung học đã gửi một bức vẽ minh họa của mình đến với tạp chí Model News của Bandai. Và đó chính là hình ảnh của mẫu Gundam Race 782 với tỷ lệ 2 đầu, tức là chiều cao của body bằng 2 cái đầu. Bandai thay vì bỏ xó hay vứt vào sọt rác, họ thích ý tưởng này đến nỗi mà sau này họ đã mời chính Yokoi để vẽ minh họa cho manga 4 khung hình trên tạp chí của họ. Và chính Koji đã đặt cho Gundam trong hình bằng một cái tên cực kỳ đáng yêu, đó chính là Gundam Kun, tạo ra phong cách chibi trước cả khi khái niệm chibi xuất hiện. Koji đã tách biệt Gundam ra khỏi tính quân sự. Chúng có mắt này, có biểu cảm này, có thể giao tiếp như một sinh vật sống. Và trong những năm này, phong cách vẽ của Yokoi bắt đầu lan rộng trên các ấn phẩm của Bandai. Cái tên Super Deform bắt đầu được định hình để gọi chung cho kiểu tạo hình này. Và đấy cũng là lúc Bandai biết rằng đây chính là mỏ vàng. Một mỏ vàng không thể nào bỏ lỡ, nhỏ gọn, đáng yêu, dễ chơi. Trẻ em không cần phải đối mặt với keo hay là sơn độc hại. Và thế là cách mà dòng SD ra đời. Tuy nhiên không phải cứ muốn là làm, bởi vì nếu mà đưa cái mẫu Model Kit SD Gundam vào vỉ nhựa như ngày nay thì rõ ràng rằng sẽ cực kỳ khó tiếp cận, bởi giá cả vẫn rất là cao này, tâm lý e ngại Model Kit vẫn còn đang hiện hữu này. Phải làm thế nào để trẻ em cảm thấy thích thú, giá cả lại rẻ nhưng lại đủ hấp dẫn các cô bé này, cậu bé này, và hơn hết là phá vỡ định kiến của các túi tiền tí hon này mà không bị chửi. Bandai lúc này chợt nhớ ra rằng họ có một món vũ khí bí mật, một món vũ khí đủ sức để quyến rũ bất cứ một ai, kể cả trẻ em đến với đó. Đó chính là Gashapon. Dành cho những ai không biết thì làm gì có ai mà không biết cờ chữ. Gashapon là tên gọi độc quyền của Bandai dành cho trò chơi Capsule Toy. Bỏ một khoản tiền vào and insert them into the machine. Gotcha, Palm. Out comes the mysterious treasure. Và nhận lại là một món đồ chơi ngẫu nhiên. Trên thực tế thì Capsule Toy không phải là một thứ gì đó quá mới mẻ. Nó đã du nhập vào Nhật Bản vào những năm 1965 dưới dạng những món đồ chơi vô danh, rẻ tiền và chất liệu kém. Và rồi Bandai nhìn thấy một mỏ vàng. Vào năm 1977, Bandai đã đăng ký thương hiệu độc quyền cho cái tên Gashapon, nâng tầm thương hiệu khi mà bán merchandise bản quyền. Phải, những cỗ máy quay ra đồ chơi một cách ngẫu nhiên, một loại máy đánh bạc có khả năng gây nghiện, một dạng dopamine nhựa, và nó lại hợp pháp thế mới chết
chứ. SD và Gashapon thực sự là một cặp bay trùng khi kích thước nhỏ bé để thích hợp để nhét vào những quả bóng tí hon. Giá của một lần quay thì chỉ tương đương một ngày tiêu vặt của bọn nhỏ. Trẻ em thì dễ dàng xuống tiền mà phụ huynh thì không cảm thấy phản cảm. Điều thú vị là cái hình thức đánh bạc nhựa này nó đã cực kỳ phổ biến tại Nhật vào những năm 1965 rồi. Trước cả khi cái Gundam xuất hiện. Nói cách khác thì không ít phụ huynh lúc đó thì chắc chắn đã lớn lên với các cỗ máy đánh bạc dành cho trẻ em này. Vậy nên tôi nghĩ bản thân họ cũng không cảm thấy phản cảm khi thấy con mình chơi trò chơi kiểu này. Và rồi vào năm 1985, SD Gundam chính thức xuất hiện trên thị trường thông qua các máy Gashapon. Chính vì yếu tố ngẫu nhiên đó lại vô hình chung khiến cho trẻ em phải quay đi quay lại rất nhiều lần chỉ để hy vọng kiếm được một mẫu Gundam hay là mẫu Mobile Suit yêu thích. Không quan trọng là bạn bỏ bao nhiêu tiền vào để có được món đồ đó, quan trọng là bạn phải có được nó. Vô hình chung ấy thì chính cái sự khan hiếm và ngẫu nhiên cũng tạo ra một thị trường trao đổi ngay trong sân trường. Đôi khi là phải có 2 con Gundam chỉ để đổi lấy một con Zaku màu hiếm chẳng hạn. Và đây chính là cách mà Bandai xây dựng một cộng đồng fan nhí mà không tốn một đồng marketing nào. Và hơn hết, nó hợp pháp thế mới thế chứ. Nhưng câu hỏi đặt ra là làm thế nào mà Bandai có thể giảm giá thành của những con Gundam này xuống? Và đây chính là cái thiên tài của Bandai. Nó đến từ hai thứ. Đầu tiên là chất liệu nhựa và thứ hai là mặt hàng đăng ký kinh doanh mà Bandai đã đăng ký. Khác với những mẫu SD ngày nay khi mà các bạn phải ngồi bẻ, ngồi cắt, ngồi chà nhám, ngồi lắp ráp, thì những mẫu SD Gashapon trong giai đoạn này chỉ là một khối thống nhất. Là việc mà Bandai sử dụng cái nhựa cho nó là nhựa PVC, một loại nhựa mềm. Các bạn sợ thằng nhóc hàng xóm làm gãy con Gundam các bạn vừa mới săn xong? Một con SD nó không chỉ bỏ vào túi quần, chúng còn có thể cầm ném nhau mà còn chẳng sợ hư hỏng hay là gây tổn thương cho nhau. Nếu các bạn nghĩ chỉ như vậy là xong rồi đúng không? Không đâu các bạn. Cái sự thiên tài của Bandai nó còn nằm ở cái dạng mặt hàng đăng ký mà Bandai sử dụng lúc đó nữa kìa. Các mẫu Real Robot 1/144, 1/100 đều được đăng ký ở dạng là đồ chơi và chúng chỉ được bày bán ở những vị trí, những mặt hàng cao cấp ở một số trung tâm thương mại. Vậy làm thế nào để Bandai có thể tiếp cận trẻ em nhỉ? Đó chính là việc họ đăng ký chúng dưới dạng gôm tẩy Gundam, hay có một cái tên khác được gọi là Gun Keishi. Chính xác là Gundam Keishi Wushi, một loại văn phòng phẩm. Họ còn cẩn thận đục lỗ ở dưới mấy cái con này để cho học sinh có thể gắn cái đầu bút vào như một cục tẩy thật ấy. Và nếu các bạn nghĩ chắc mấy cục tẩy này dùng tốt lắm vì là hàng Nhật mà, thì các bạn đúng một nửa rồi. Đúng, nó là hàng Nhật thật. Và sai, nhựa PVC mà Bandai sử dụng thật sự rất là tệ để tẩy. Các bạn lấy cái sợi dây chung ấy, sợi su ấy, quấn quanh cái đầu bút của nó rồi tẩy nó còn tốt hơn. Nhưng làm quái vậy, có đứa trẻ nào dùng Gundam để tẩy lỗi chính tả cơ chứ? Gundam là để tẩy Mobile Suit của cái địch cơ mà. Và nhờ được định dạng là gôm tẩy mà chúng dễ dàng xuất hiện ở các văn phòng phẩm này, cạnh trường học này, nơi mà đứa trẻ nào cũng phải bước chân vào vài ba lần một tháng. Và nếu một đứa trẻ nói với bố mẹ của mình rằng bố mẹ ơi cho con tiền để con mua đồ chơi thì tất nhiên là bị ăn đấm rồi. Nhưng mà nếu mà bọn chúng nói rằng bố mẹ ơi con cần tiền để mua tẩy học tập thì các bạn biết phụ huynh sẽ cho rồi đấy. Các bạn thấy Bandai thiên tài như thế nào chưa? Bandai lách luật đưa Gundam vào trường học một cách nhẹ nhàng, dễ dàng. Và đúng rồi đấy, mọi thứ đều hợp pháp, thế mà chê chứ. Thế thì câu hỏi đặt ra, Bandai có kiếm lời được không? Tất nhiên là có. Doanh số không chỉ ở mức ổn mà phải gọi là bùng nổ. Bandai bán được hàng chục triệu viên capsule trong thời gian ngắn. Đây chính là chiến tranh nhựa trên quy mô túi tiền học sinh. Nhưng như tôi nói ở trên thì dù gì thì nói, ở trong giai đoạn này, Gashapon SD thực chất cũng chỉ là những con Gundam bằng nhựa dẻo đúc thành một khối, không phải là dạng lắp ráp. Nhưng thật sự, thứ mà đã mang SD hòa chung với dòng chảy Model Kit nói chung và Gunpla nói riêng thì tất nhiên phải nói đến. Vào năm 1987, Bandai đã cho mắt dòng sản phẩm mới. Dòng sản phẩm này thay đổi từ cục tẩy văn phòng trở thành một đồ chơi được. Và đó chính là SD BB Senshi. Nếu có ai hỏi tôi, thì tôi biết các bạn sẽ hỏi BB là viết tắt của gì? Thì BB chính là một từ viết tắt của một từ rất là đáng yêu, đó chính là Bow Bullet. Hiểu nôm na có nghĩa là đạn bi ấy. Sao? Các bạn tưởng nó là baby à? Không. Đúng, từ này khá là dễ thương, nhỏ xinh. Nhưng mà Bow Bullet được gọi là Bow Bullet bởi vì nó là đồ chơi và nó chơi được. Và khi tôi nói chơi được ấy
thì không chỉ dừng lại ở việc pose như đám model kit ngày nay đâu. BB Sensei là dòng model kit mà Bandai thường hướng đến trẻ em này, cũng có vi nhựa này, cũng phải cắt này, cũng phải lắp ráp này và có cả sticker. Nhưng bên trong những hộp nhựa này luôn đi kèm hai thứ, đó là những BB tròn và lò xo. Nghe mô tả thì các bạn biết rồi đó, nó bắn được, nó bắn đạn được các bạn ạ. Bên trong mỗi hộp còn có cả các bảng target nữa kia. Điểm thú vị đó chính là ở các mẫu khác nhau thì lại có một cái target khác nhau, không bộ nào là giống bộ nào cả. Còn mà nói nếu có cái bất cập gì thì mấy viên đạn này khá là nhỏ, dễ mất này, dễ gây thương tích cho trẻ em nếu chẳng may mà bắn vào mắt. Dù được bắn thì cũng chả mạnh mấy đâu. Và tất nhiên thì tụi nhỏ này nó cũng khá là thiếu màu nữa. Vậy thì dòng này có thành công không? Có, phải dùng một từ thôi, rực rỡ các bạn ạ. Bắt đầu từ năm 1987 với rưới 782 và kéo dài đến tận ngày nay với hơn 400 sản phẩm. Dù thì sau này những yếu tố như là đạn bắn đã dần bị loại bỏ vì yếu tố an toàn, nhưng dòng SDBB Sensei cũng đã thiết lập nhiều giá trị mà những dòng SD sau này vẫn luôn tuân thủ. Và một trong số đó sẽ là những cảnh manga nằm ngay trên quyển manual chẳng hạn. Thú thật để sưu tầm những quyển truyện ngắn ở trên manual này cũng là một trải nghiệm khá là thú vị. Và cũng tương tự như là dòng Z Gundam, tụi nhỏ này đã mở ra một chân trời mới với những dòng SD khác nhau sau này. Còn doanh thu như thế nào thì cũng đủ để Bandai thoi thóp chờ đến ngày kẻ cứu rỗi Z Gundam xuất hiện. Và các bạn còn nhớ là khi các bạn xem lại video lịch sử số thứ 2, tôi đã nói rằng doanh thu của dòng Z rất là bùng nổ, đúng không? Đúng. Nhưng đó chỉ là so với các dòng UC và Real Robot trước đó với tỷ lệ 1/144 hay là 1/100 mà thôi. Còn nếu như đem so doanh số của Z Gundam với dòng SD thì xin lỗi, doanh số của SD chính là cái ghế vì nó không phải bàn. Trẻ em chỉ bỏ từ 300 đến 500 yên để có một món mô hình lắp ráp chơi được và có cả một mẫu manga nữa chứ. Quá hời. Dĩ nhiên sự thành công đó còn có sự hỗ trợ của anime SD Gundam được sản xuất vào năm 1988. Khác với sự nặng nề chính trị, bạo lực, các bộ anime về SD Gundam thường chỉ là những đoạn phim ngắn đi kèm, dễ xem, nội dung mỗi phần thì khác nhau, không liên quan gì đến vũ trụ gốc và nhân vật chính thì đáng yêu. Bảo sao thì trẻ em lại không thích. Nếu có ai đó hỏi về vai trò của SD trong lịch sử thì vai trò SD còn lớn hơn những gì mà chúng ta đang nghĩ. Thực tế thì dòng vũ trụ chính của Gundam đang rơi vào khủng hoảng. Phim thì càng lúc là càng nhiều này, người xem thì mệt mỏi này, khán giả mới thì lười xem này. Nhất là sau cái giai đoạn Victory ấy thì doanh thu của model kit tụt giảm không phanh. Thật lòng mà nói thì trong giai đoạn này, Sunrise vẫn cho ra mắt những bộ OVA cực kỳ chất lượng như là Mobius Gundam 0080 World in the Pocket và Mobius Gundam 0083 Stardust Memory. Nếu các bạn chưa xem thì tôi khuyên chân thành là hãy xem ngay đi, bởi vì đây chính là hai viên ngọc quý của vũ trụ UC. Chất lượng đồ họa vẽ tay đỉnh cao này, nội dung thì lại cực kỳ sâu sắc và ấn tượng. Tuy nhiên phim hay thì cũng có là hay thật, nhưng chi phí sản xuất thì đắt đỏ này, còn với bối cảnh khủng hoảng kinh tế lúc bấy giờ khiến cho hai siêu phẩm này không thể cứu vãn được tình hình tài chính của Bandai. Thật mà lòng mà nói thì chúng như là những cây nến đang cố gắng giữ ngọn lửa đang âm ỉ cháy trong lòng người hâm mộ. Bandai lúc này thì như bệnh nhân thở oxy trong ICU vậy, còn Sunrise thì liên tục tìm cách tìm hướng đi mới để cứu thương hiệu. Vấn đề là oxy Bandai đang hit nó đến từ đâu? Đó chính từ doanh thu ổn định của dòng SD đấy mọi người. SD Gundam chính là oxy cứ giúp cho Bandai thoi thóp trong thời gian này. Vào thời gian này, khác với sự chạy trặc của mainline, dòng SD sống cực kỳ khỏe bởi các bộ anime của SD trong thời gian này chỉ là những bộ phim ngắn này. Chúng không đòi hỏi các bạn phải hiểu Gundam là gì để các bạn có thể xem. Các Gundam trong phim cũng rất là đáng yêu, dễ tiếp cận khán giả nhỏ tuổi này. Sản phẩm lại cực kỳ rẻ, dễ lắp ráp và ngay trong cái thời điểm khủng hoảng kinh tế như vậy, trẻ em cũng cực kỳ dễ dàng tự mua cho mình một vài bộ yêu thích để chơi. Theo thống kê thì doanh số của SD vào những năm 1994 nó chiếm đến từ khoảng 60-70% doanh thu mảng model kit của Bandai, tất nhiên là từ SD, BB Sensei và Gashapon rồi. Không chỉ vậy, tôi đã từng nói Z Gundam chính là kẻ tiên phong mở ra cánh cửa AU cho franchise Gundam, thì các bạn nên biết một điều rằng ý tưởng mở rộng vũ trụ đó không phải bắt đầu từ Z Gundam, phải. Chính những chiến binh tí hon đến từ SD Sengoku hay là SD9, chúng chính là những cái đốm lửa nhỏ, những viên gạch đầu tiên mà Bandai và Sunrise tạo ra niềm tin để Z Gundam đặt nền móng cho toàn bộ AU sau này.
SD Sengoku và SD9 chính là những thứ đã khiến cho Bandai và Sunrise muốn thử một cái gì đó mới, một cái gì đó, một Gundam không nhất thiết phải là những cỗ máy quân sự. Nó có thể là bất cứ thứ gì, miễn là trẻ em yêu thích. Thế nhưng thành công đó thì không hề dễ dàng đối với SD. Cảm thấy thì SD thành công quá cho nên Bandai quyết tâm trở thành một bác nông dân chăm chỉ, vắt sữa cái con bò này, vắt rất là nhiều. Có thể nói là vắt kiệt quệ luôn ấy. Khi mà Bandai cho ra mắt Mobile Suit SD Gundam Counter Attack năm 1989 nhằm parody lại chính cái bộ phim thành công của họ, đó chính là Mobile Suit Gundam Charge Counter Attack. Rồi có khá là nhiều các bộ OVA mới này, movie mới như là Mobile Suit SD Gundam Festival năm 1993 chẳng hạn. Hơn nữa thì mục đích của SD vẫn là học sinh, trong khi sản phẩm chính của Bandai vẫn là đang nhắm đến người trưởng thành. Vậy nên Bandai cũng đã thử SD hóa một dòng phim chính, và nạn nhân chính là Victory Gundam. Một main là một cậu bé 13 tuổi này, các mẫu Mobile Suit trong phim thì tròn trịa và ít gai góc hơn này. Còn kết quả Victory Gundam như thế nào thì ai cũng biết rồi đấy. SD BB Senshi tuy vẫn tiếp tục ra mắt các mẫu mới và cũng rất là thành công, cũng có thể xem đây chính là vị vua của dòng SD. Nhưng Bandai họ là ai? Họ tham vọng hơn thế rất là nhiều. Họ nhắm đến SD dành cho người trưởng thành. Phải, nhưng làm sao mà để bao tiền người trưởng thành lại là một vấn đề, một bài toán rất là khó. Đối với các nhiều thủ trưởng thành thì trước hết họ luôn có một cái nhìn rất là định kiến vào các mẫu SD, khi mà SD trong một thời gian dài là gắn với trẻ em. Thế nhưng một điều bất ngờ đó chính là những gã lùn này nó lại giúp Bandai kết nối đến một đối tượng mà ít ai ngờ tới. Đấy chính là phái nữ. Có một sự thật là tỷ lệ fan nữ trong thương hiệu chiếm một phần khá là nhỏ. Nó đóng góp cho doanh số của Bandai thật sự rất là ít. Vậy nên dù rằng các bé SD rất là đáng yêu, dễ thương, rất là cute, rất là kawaii và được rất là nhiều bạn nữ yêu thích, nhưng thứ khiến cho fan nữ tăng đột biến đó chính là Gundam Wing. Các bạn nghe không nhầm đâu. Vào những năm 95 thì sau khi dòng Z Gundam đã giúp Bandai vượt qua được cái khủng hoảng này thì Bandai họ đã thử một thứ gì đó mới, một Gundam có cánh, và họ lại thành công. Tất nhiên là kéo thêm một lượng lớn fan nữ. Một phần thì nó đến từ cái làn sóng boy band đang dần đổ bộ. Wing Gundam đón lấy làn sóng này bằng cách tạo ra một dàn trai xinh, trẻ trung, năng động và cực kỳ ngầu. Đôi cánh của Wing vô tình thu hút một đối lượng lớn fan nữ đến với thương hiệu. Thế nhưng yêu thích lại là một chuyện, còn bỏ tiền, bỏ công sức ngồi lắp Gundam lại là một chuyện khác. Dù lúc này thì việc lắp Gundam cũng không còn phức tạp và yêu cầu kỹ thuật như ngày xưa, nhưng để các cô gái ngồi một chỗ bấm rồi ngồi ráp thì cũng không thực tế lắm. Và không biết là vô tình hay hữu ý, nhưng dòng SD lại là một lựa chọn cực kỳ phù hợp. Các cô gái thì yêu thích sự nhỏ nhắn này, đáng yêu của nó này, độ phức tạp lại không hề cao, dễ tiếp cận. Trong khi đó tâm lý của chàng trai thì ai lại không yêu thích một cô bạn gái ngồi lắp Gundam chung, đúng không nào? Quá chuẩn luôn. Ấy quên, viewer của tôi, các bạn ở đây làm gì có ai đã có người yêu đâu. À thế à? Và tất nhiên rồi, SD vẫn là ưu tiên lựa chọn để làm quà này. Thế là doanh số của SD lại cực kỳ bùng nổ. Thế nhưng mà lắp SD mãi thì cũng chán vậy. Vậy nên trong một thời gian dài, Bandai liên tục cải tiến để đưa đến những mẫu SD mới với công nghệ hoàn toàn khác biệt. Mẫu RX782 SDEX lần đầu được giới thiệu với body vừa có tính quân sự vừa giữ được nét nhỏ nhắn đáng yêu của dòng SD. Trong năm nay, Bandai cho ra mắt một mẫu SD cực kỳ thú vị, đó chính là HGBF Star Winning Gundam xuất hiện trong dòng Build Fighter. Dù là SD nhưng nó lại có thể chuyển dạng thành HG. Cũng có một số con có khả năng tương tự như vào năm 2019 này, có con SD Vakilander thuộc series Build Diver Rise có thể biến hình thành một con rồng chẳng hạn. Thú vị là vào năm 2018 ấy, thì Bandai cho ra mắt mẫu SDC đầu tiên là một cái khung xương. Có SDC đầu tiên là một bộ khung xương các bạn. Và cũng là lần đầu tiên Bandai cho ra mắt một mẫu SD có khung xương. Gần đây nhất thì chúng ta có bộ 3SD có thể kết hợp thành một con, tôi chẳng biết đánh giá nó là thuộc dạng nào, bởi vì nó thật sự rất là to như một con MG đỉnh cao công nghệ. Nhưng thứ khiến cho nhiều thủ trưởng thành phải đổi cách nhìn về dòng SD không gì khác chính là MGSD được giới thiệu vào năm 2023 với mẫu Freedom Gundam. Body thì chuẩn của một con SD nhưng lắp ráp chi tiết độ nét thì là của MG, đủ sức thỏa mãn bất kỳ một nhiều thủ nào. SD
có thể không phải là dòng sản phẩm đẹp mắt. Bản thân tôi khi mới bước vào con đường nghiện nhựa cũng từng nghĩ cái thứ cho trẻ em này lắp ráp có gì thú vị mà chơi. Và cho đến khi tôi thử lắp một bé thì ngang nhiên chính cái sự đơn giản đó lại là thứ khiến cho tôi yêu thích cái dòng SD này. Khi tôi viết script cho video lịch sử số thứ 2, tôi nhắc các bạn đang xem đó, và tôi nhận ra rằng vai trò của SD trong bề dày lịch sử là không thể phủ nhận. Đó là lý do vì sao tôi đã loại bỏ câu chuyện về SD để dành riêng cho các em ấy một video riêng. SD Gundam có thể đơn giản, không hào nhoáng, nhưng cũng như hơi thở, ta có thể không để ý đến vai trò của chúng cho đến khi thật sự cần. Nếu ví G Gundam là một bạch mã hoàng tử đến giết rồng, thì ai cũng ca ngợi hiệp sĩ đã đánh bại con rồng. Nhưng thường thì chúng ta lại vô tình bỏ qua những hiệp sĩ, những chiến binh tí hon đã cùng nhau giữ vững cầm cự cho đến lúc mà vị hiệp sĩ đó xuất hiện. Ý chính là tất cả những gì mà chuyến tàu lịch sử số thứ 4 này mang đến cho các bạn một câu chuyện cực kỳ thú vị về dòng SD Gundam. Các bạn thấy video lần này có đủ hấp dẫn không nào? Và sau khi xem xong video, liệu các bạn có muốn mua một vài MSD về nhà lắp rai với bạn bè, với người thân cho vui hay không? Hay là trong bộ sưu tập của các bạn đã có một khu vực dành riêng cho các bé rồi? Hãy để lại bình luận, đăng ký cho kênh và cùng mình theo dõi những câu chuyện tiếp theo nha. Làm sao?